nhà chung, chương trình truyền hình thực tế về 8 bạn trẻ tài năng và xinh đẹp với những cá tính, nhiều ngành nghề khác nhau cùng sống chung trong một ngôi nhà để tìm một nửa của mình. Trong số đó có một cặp đôi bí mật, họ sẽ phải che giấu mối quan hệ cho đến khi rời khỏi ngôi nhà chung. Nếu thành công, họ sẽ nhận được phần thưởng là chuyến du lịch nước ngoài dành cho hai người, nụ cười và nước mắt, tình bạn và tình yêu. Tất cả sẽ có trong Ngôi nhà chung series 2. Mời các bạn cùng theo dõi. Đinh Sang, 29 tuổi, hiện là nhân viên nhân sự ngân hàng, đã trải qua 3 mối tình. Lincoln, 27 tuổi, là MC được nhiều người biết đến, tham gia chương trình với mong muốn chữa chứng bệnh sợ yêu sau 3 mối tình không thành. Thanh Loan, 24 tuổi, đang là nhân viên tuyển dụng, đã trải qua 3 mối tình. Linh Miêu, 24 tuổi, công việc chính là diễn viên tự do. Quỳnh Hoa, 23 tuổi, hiện vừa kinh doanh bất động sản, vừa là chủ cơ sở trồng và kinh doanh rau sạch, đã trải qua một mối tình. Tấn Trân, 27 tuổi, vũ công popping, vừa khởi nghiệp với công ty chuyên tuyển diễn viên cho các chương trình, đã trải qua 3 mối tình. Thiên Phong, 26 tuổi, công việc chính thức là dẫn chương trình và là tác giả sách, có 2 mối tình không thể quên. Kim Anh, nickname là Misoa, 26 tuổi, là MC và là một vlogger chuyên về trang điểm, đã trải qua 4 mối tình. Ở tập trước, Phong đã hết giận Misoa, hai người đã nói chuyện thoải mái, thẳng thắn với nhau và anh chàng cũng thổ lộ tình cảm thầm kín bấy lâu nay dành cho cô bạn thân Misoa. Còn Sang và Loan đã có một bữa trưa vui vẻ cùng nhau, hai người đã chia sẻ về sở thích, công việc của nhau. Loan đã chủ động thể hiện tình cảm với Sang, tình cảm của hai người đang có những dấu hiệu tốt đẹp. Lincoln và Hoa đã có một buổi hẹn hò thật đặc biệt ở thị trấn Tuyết. Hai người đã có những giây phút đáng nhớ bên nhau. Hoa dường như đã nghiêng hẳn tình cảm về phía Lincoln, nhưng xem ra anh chàng vẫn còn lưỡng lự, vân vân, vì cô nàng Misoa cũng là một cô gái thông minh, cởi mở, đã khiến cho Lincoln chia sẻ khá nhiều chuyện, điều mà không phải cô gái nào cũng làm được. Mời quý vị cùng đón xem tập 9 Lá thư định mệnh. Ê, tới lên tiệc ngủ nha. Bé Hoa tối nay em phải đúng rồi, từ đó, từ ngày Không, chỉ là vô chậm ngủ thôi. Chuyện đầu tiên. Nhớ hả? Mình đâu có được nói chuyện với nhau. Mai đi. Thôi tối nay chia cặp ra ngủ đi. Đây. Vô đi. Hôm nay em đã vui và thân thiện với cái này mình để xương đúng không? Em hết ngại rồi. bữa nay tới ngày thứ 6 rồi đó má. Em khởi động chậm quá. Hôm nay em với anh Tôn mới đi Hàn Quốc về nè. Hàn Quốc về xong qua đó đi sao? Lạnh luôn. Tiếng Việt có thể nó rơi xuống hả? Giống Hàn Quốc vậy? Em bên đi Hàn Quốc. Lãng mạn thì thôi chứ. Lãng mạn quá vậy. Lúc mình đi sao là hôm nay lãng xẹt. Cuối tuần thứ Năm. Chiều nay mọi người hai người mấy giờ? Rồi em đi 6 giờ em cắm được mấy ạ? 6 giờ cho tới 9 giờ. Coi nói chuyện mà thầm Đây. kìa. Tôi là cái người ngày hôm nay rất là kỳ cục, tưởng là được đi, em tưởng được đi ăn nhà hàng Pháp. Em thay một cái bộ đồ, cái đầm hoa hồng Em nền màu xám, xong em lấy đôi giày cao gót màu đỏ mang vô ngồi chờ. Để tới chút cuối cùng tin nhắn rằng là gọi điện tới nói rằng là bây giờ trễ quá rồi, không có đi qua bên đi ăn được. Anh hiểu cái sự hậm hực của em. Mà còn đi với em nhưng mà đâu chứ. Cuối cùng đi với nhỏ khác hả? Đúng rồi, rồi ra mình chuẩn bị anh lát hồi anh với lại Hoa tới nói ủa gì kỳ sao hẹn mình có đi với bà Hoa. Chỉ có hai từ hỗn nạn. Em buồn có tâm hồn. Này mới thấy Hoa tươi lại nè. Em thăng rồi em mới tôi được. em tươi nước á nên là tự lại. Rồi đi với cô á. Nắng quéo. Sau khi ăn tối xong, các thành viên tập trung lên lầu chuẩn bị tiệc ngủ và được ban tổ chức phát cho mỗi người một tờ giấy để viết thư tay thể hiện tình cảm đến người mà mình đang quan tâm nhất, nhưng không ghi tên người gửi, chỉ ghi tên người nhận. Không có bị bài nha. Cho em inspiration một chút, cho em lấy kiểu cảm hứng này. Nó cứ bị bài. Ngày buồn tháng nhớ. Ngày buồn tháng nhớ đêm mong mỏi. Lúc này, ba chàng trai vẫn đang loay hoay viết thư cho người con gái mình thích, thì anh chàng Tấn Trân xuất hiện. Nhanh lên. Viết thư cho Miu nhanh lên. Anh chàng đã có một ngày làm việc vất vả và vừa về đến nhà liền bị lôi kéo vào chuyện này. Có 10 phút viết một lá thư tình gửi cho người Liệu anh chàng có đủ tâm trí để viết những lời yêu thương cho cô nàng nào đó trong ngôi nhà chung không? Các cô gái có vẻ hào hứng với trò viết thư này.
Cô nàng nào cũng nhanh chóng chia sẻ những tâm tư tình cảm của mình qua trang giấy cho chàng trai mà mình đang để ý. Trong khi đó, các chàng trai có vẻ như đang phải vượt qua một thử thách không hề đơn giản. Để ta. Thật sự thì để mà viết ra những gì mình nghĩ, cái đó nó không phải là thế mạnh của mình. Anh chàng Tấn Trân mượn âm nhạc để lấy tinh thần viết thư. Không biết lá thư của anh chàng nội dung như thế nào, mà sau khi có cảm hứng âm nhạc, anh chàng đã hoàn thành bức thư một cách nhanh chóng. Mọi người viết câu chữ nhiều hả? Chừng lúc nào cũng nghĩ đơn giản. Ê, theo như mọi người nói gửi tờ này cho nó có giận không? Giận á. Quá đáng á. Giận thôi sao vậy? Giận á. Với đàng hoàng á, như kiểu là Nói gì cũng sẽ là tờ khác cho nên. Em lấy tờ khác đi anh đọc cho ghi. Không sao đâu. Thiên Phong ngoài làm MC, anh chàng còn là một nhà văn trẻ. Không biết cô gái may mắn nào sẽ nhận được lá thư của anh chàng nhà văn này. Sau những giây phút bối rối, không biết phải bắt đầu như thế nào, Lincoln đã phải vận động tay chân cho máu huyết lưu thông để dễ động não hơn. Có phải trước cơn bão lớn, trời thường rất đẹp không? Các thành viên nam tranh thủ giải trí bằng âm nhạc trước khi các bạn nữ kéo lên phòng ngủ. Đợi xíu, 2 phút thôi, Lincoln lông ra lắm. Ở đây ôm mấy này ra cho. Trời ơi, tôi hết từ sáng tới giờ tôi ngồi ngủ lắm rồi. Ủa, gói vô đi. Rồi là Dạ, biết lâu ơi biết bà số. bảo thì này. Anh biết chính tả không? Không. Biết là phải động não biết bao nhiêu câu thế mà động não ra một câu không? Lincoln vẫn miệt mài viết thư trong một góc phòng khác mà không hề hay biết ekip đã phát hiện. Gì vậy? Giây phút quan trọng đã đến, từng thành viên sẽ đọc bức thư mà mình nhận được cho các bạn cùng nghe. Trên tinh thần không ai gửi. Có gì mấy bạn nữa đừng trách bọn mình nha. Tự nhiên đau tim quá. Sao tự nhiên Hoài. Rồi có rồi, hay còn lại mới có. Rồi sao đi đến đó? Đầu tiên là Loan mở ra đọc thư trước. Mấy người ta cái đoạn này nó vui là. Rồi Loan, gửi em. Cô gái ngân hàng, những biến cố trong đời là điều không thể tránh khỏi. Và chính anh cũng không đủ khả năng để kiểm soát được chúng. Tuy nhiên anh có cảm giác rất tự tin về những cảm xúc đang dâng trào mỗi ngày trong anh. Bởi anh có cơ sở để tin rằng chúng ta đến với nhau theo sự sắp xếp và an bài của định mệnh. Loan đoán bức thư này là của anh Sang gửi cho Loan. Anh không quên được nụ cười của em ngày ta gặp nhau. Chính em đã mang lại cho anh những hứa hẹn đổi thay. Đêm nay anh mơ về em. Người có tay. Đây là lần đầu tiên bà Loan nhận được một bức thư mà với những lời lẽ chân thành và đầy cảm xúc như vậy. Em là em biết em đọc rồi không chứ. Gửi người con gái tôi thương, chó nằm thương, người ngày bên cạnh mùi đường, đến tim tình yêu không phải là phim. Thương à? Rồi đọc Vậy là biết ai rồi không? Ai rồi thì từ tiện là phim chợ chiều, là vườn rau sạch phì nhiêu, rau sạch là buổi chơi bời, chắc phải cười đứa nói đứa ngồi đồ ăn, nhớ luôn cả lúc băn khoăn xe hơi vườn tược làm răng lựa lời. Tôi người con gái tội người con gái đôi mươi. Gì đây chị? vai mang nặng gánh chuyện đời. Biết kiểu gì người ta không đọc được thì dần dần rồi lại thương xa, thương thân bé bỏng, thương hoa nhẹ nhàng. Đời như một buổi chiều tàn, gặp nhau là khó, thương nhau là chỉ mong hồi đáp chuyện nàng chuyện anh. Khi mình nhận được lá thư thì thật sự là mình buồn. Tại vì mình không có viết cho anh Phong mà mình lại viết cho anh Lincoln. Nhưng mà khi nhận được lá thư lại là của anh Phong, cảm giác thấy có lỗi với anh Phong lắm.
cảm giác của mình như thế nào khi mà Hoa đọc thư của mình. Đầu tiên là cô này phải sửa giọng rất nhiều, bởi vì giọng chưa tốt. Cái nữa là vui khi mà chắc là sau khi đọc thơ của mình thì cô sẽ hiểu được chút xíu tâm ý của mình. Nhiều. Suy nghĩ đầu tiên mà em đọc được lá thư là nếu như em biết được ai viết, em sẽ không nói chuyện với người đấy nữa. Mình đã viết 11 lần câu I wanna không, này là lỗi của mình, nhưng mà là mình không biết. Thôi rồi. Ai mà gửi thư này tôi ghét lắm nha. Em là một người luôn luôn nghĩ tiêu cực về chuyện tình yêu. Và em đã thoáng nghĩ ra là hóa ra là tình yêu của bọn con trai chắc là chỉ đi qua cái đường đấy thôi. Nếu mà như thế thì em không cần. Thì mình cứ nghĩ là đang giỡn chơi với nhau này kia nọ, ok rồi cái mình chỉ một mình cô đó xem thôi, không có nghĩ là mọi người lại bắt là phải đọc. Dù sao mình cũng đã giỡn hơi ngu, mình thừa những cái chuyện giỡn ngu đó. Và mình đang thấy hối hận. Rồi, bây giờ Rồi giờ được biết ai rồi, ai gửi luôn. Riêng Misa, một nụ cười có thể tạo nên tình bạn, một từ có thể dừng một cuộc tranh cãi, một ánh mắt có thể cứu được một mối quan hệ, và một người có thể thay đổi cả một cuộc đời. Cảm xúc là bây giờ tự nhiên cảm thấy rất là lâng lâng, cũng vui, cũng nói chung thấy thư viết rất là ngọt ngào, rất dễ thương. Tuy không có nhiều thời gian để mà trao đổi nhiều với em, nhưng những phút nói chuyện được với em lại là một sự ngạc nhiên và bất ngờ. Vì bản thân anh rất là khó để mà mở lòng và nói về bản thân mình. Theo anh cảm được là em là một người rất thẳng thắn, một người thích khám phá những điều mới, luôn luôn chấp nhận những thử thách mới. Nói chung là một người với những tính cách đó và có thể làm cho anh tự nhiên nói về mình như vậy rất là hiếm hoặc không có trên đời. Với thời gian này thì chưa nói được từ yêu, mà từ mến thì lại rất rất hợp. Và hy vọng là tình yêu hoặc tình bạn có thể xuất phát từ đây. Misa nghĩ là lá thư này là do anh Lincoln viết. Tại vì hồi tối lúc nãy đây á, lúc mà đi trên xe thì cái người mà nói với Misa là rất là khó để mà mở lòng mình ra để mà nói chuyện với một ai đó, rất khó để mà bản thân mình chia sẻ về chính bản thân mình với một người khác, thì người đó chính là Lincoln. Và trong bức thư thì có nhắc đến điều đó, cho nên Misa nghĩ rằng là 99,99% là Lincoln. đầu tiên là John, còn là Lincoln 2 lá. Phong ơi, Phong. Cảm giác của mình khi mà biết được là không có lá thư nào gửi cho mình, hụt hẫng. Ai cũng sẽ như vậy. Khi mà nhận được hai lá thư thì lại rất là bất ngờ, và cái cảm giác nó đang bị rối loạn rất là nhiều. Dưới đây chẳng thể. Em viết thư cho Trân. Sao nghẹn ngào quá vậy? Bình tĩnh nhưng mà Đọc cuối. Đi anh Sang. Vậy là đã 6 ngày trôi qua. Em và anh Sang cũng chỉ hẹn hò được 2 lần trên xe máy và một bữa ăn trưa. Không biết anh Sang có cảm giác gì với em chưa, nhưng mà em thấy thích anh Sang mất được. Lần đầu gặp anh, em rất thích đôi mắt của anh. Đôi mắt xoáy sâu vào tâm trí người khác. Vô tình bắt gặp ánh mắt của anh nhìn em lúc ăn cơm. Em xao xuyến đến tận bây giờ. Đây là lần đầu tiên mình nhận một lá thư, và chắc chắn là cũng là lần đầu tiên mình nhận được một lá thư tình cảm như vậy từ một con gái. Khi anh Sang đọc lá thư đó lên thì Lan cảm thấy tức là thay vì mình nói bằng lời thì bây giờ mình dùng bức thư để mình thổ lộ với anh Sang.
những điều mà mình đang suy nghĩ trong lòng. Em rất thích con trai có râu. Vì ba em cũng có rất nhiều râu và ba em là người đàn ông tuyệt vời. Em thích con trai trầm tính, giỏi giang và quan tâm đến người khác. Anh Sang có đủ hết như đó thôi luôn. Em tin anh Sang cũng có gì đó với em đúng không? Gà con. Và con á. Gà con. Cuối thư ghi là gà con. Ở trong nhóm 4 bạn nữ thì chỉ có Miu và Loan tuổi con gà. Với những cái câu chuyện trong lá thư thì nghĩ là không phải là Miu. Em đoán nó là Loan. Hai đó chưa đi. Có một cái đơn giản, em thích anh, tôi đi quên. Hát. Lúc nãy thì phỏng vấn ban tổ chức có hỏi là ở trong nhà chung nghĩ là ai là người thích anh Lincoln nữa không? Chắc là không đâu, tại vì mình nghĩ là chị Loan là thích anh Sang, chị Linh Miu thì chắc là không rồi. Chị Mi Xoa mình quên mất là có sự tồn tại của chị Mi Xoa, là mình cứ nghĩ là chị Mi Xoa hay đi nhiều thì anh Lincoln cũng chưa tiếp xúc. Nghe mọi người đọc thư như vậy thì mình biết là chị Mi Xoa là chỉ viết cho anh Lincoln. Những ngày qua ở miền Trung không đủ để em và anh có thể hiểu hết về nhau, nhưng thực ra cũng Bố đánh vần nữa. Cần em đọc hộ không? cũng đủ để em cảm nhận một phần nào đó về tính cách con người của anh. Em cảm thấy rất vui và Và trân quý khoảng thời gian này. Đã đọc luôn cho và trong cái khoảng thời gian này, hy vọng qua chương trình chúng ta sẽ có mối quan hệ tốt đẹp, anh em bạn bè. Kiểu bức thư là có dài không anh? Nếu có duyên thì có thể tiến xa, là một sự tùy chuyện. Mình viết thư cho anh Lincoln. Hơi buồn cười là tại vì là anh Lincoln đọc không có được, có thể là do chữ mình xấu quá. Mình biết cá tính của Misa. Lá thư em thích anh là của Misa, lá còn lại là của Hoa. Anh có nghĩ là cái lá thư dài hơn như vậy là của Mi Xoa. Tại vì chỉ có Mi Xoa mới không có đủ thời gian để mà nói chuyện thôi. Còn Hoa là hôm nay, nguyên ngày hôm nay là có một thời gian riêng với nhau rồi, cho nên Hoa chắc sẽ không viết như vậy. Cho nên là theo đó thì mới có thể đoán ra là cái lá thư ngắn là của Hoa. Lần đầu tiên nhận thư của con gái. Gửi anh Trân, trong tất cả những người ở ngôi nhà chung này, em thấy anh hợp với em nhất về cách nói chuyện, cũng như cùng dòng với nhau về cách chơi. Em rất quý anh. Thật ra lúc đầu anh vào em nghĩ mình không hợp nhau cho lắm, vì em rất sợ lý lẽ của Bạch Dương. Cái bức thư mà em viết nó cũng không có gì là ngôn tình quá, cảm xúc cũng bình thường. Nói chung là đọc thì em chỉ thấy hơi kiểu sợ không phải sợ mà kiểu hơi ngại vì trong đấy em viết là em đang viết thì em bảo em đói quá, em không viết được nữa. Thế là em sợ là kiểu mọi người sẽ nghĩ gì đấy. Cơ mà qua vài lần nói chuyện thì em đã thấy chúng ta khá hợp và biết đâu sau này mình có thể hợp tác trong công việc. Em thề luôn là biết đến đây em bị cạn lời, không biết cái gì luôn. Tại vì tất cả những suy nghĩ của em bây giờ nó đang chuyển xuống dạ dày rồi. Em đói quá. Thôi bây giờ em kiếm cái gì ăn tạm. Bây giờ em nghĩ là tiếp thì em nói cho anh sao nhé. Thôi. Dễ thương. Theo như mình đoán thì thư đó là Miu gửi. Tại vì có liên quan tới ăn uống. Thì trong nhà này chỉ có một cô đó là hết ăn uống thôi. Có cái hầm bé mà. Nhưng mà bởi vì em biết sao không? Cả anh Trân lẫn anh Sang đều có cái đầu này. Anh Sang không bao giờ viết như thế này. Và hơn nữa là khi mà anh Trân đọc cái thư
của chị á thì là cảm giác của anh khác, tức là anh hơi có sự có lỗi. Anh không nghĩ là chị viết thư như vậy cho ảnh, cho nên là gọi điện mới học chị không. Ba anh chàng hồi hộp ngồi theo dõi phản ứng của Linh Miu xem thế nào. Theo cái suy luận của Hoa thì nói đây là anh Trân. Cái lúc em đọc xong lá thư đấy và khi em nói cái câu là ai mà viết cái thư này là tôi ghét luôn, thì lúc đấy em thấy anh Sang nhìn em kiểu rất kiểu tội lỗi. Em cũng chưa biết chính xác là ai, nhưng mà em sẽ để ý xem là ai nói cái điều đấy. Và nếu như là anh Sang hay anh Trân thì em sẽ đều có cách giải quyết khác nhau. Được sự tư vấn của Lincoln và Đình Sang, Tấn Trần quyết định viết lá thư thứ hai cho Linh Miu. Đi đây, bye bye. Em ơi. Em ơi. No. Anh nghe chị thích cái gì có lý do được không? Anh nghe đi. Anh không biết là sẽ phải đặt nó lên. Anh có cho em ngủ không? Ủa? Còn giận không? Không. Anh xài chắc rồi, anh không có biện minh để cái xài đó. Anh có biết ấy, cái tấm kính mà đã bị vỡ rồi, anh lấy ô rô anh dán lên thì trông nó như nào không? Không biết được lắm. Tệ vô cùng. Xin lỗi. Cái cách rồi, thì bây giờ đâu cách nào khác đâu, anh biết rồi. Thì em chỉ nói với anh câu đấy thôi, còn ok em ok rồi mà. Anh cứ xem như em vì em là thằng đàn ông đi. Không làm gì nữa. Mình chút. Mình ngủ thêm. Ngủ ngon. Bye ạ. Nói chung là Miu giận lắm, nhưng mà nói một hồi cũng đỡ giận chút. Các bạn nữ quyết định về phòng ngủ, xem như tiệc ngủ đã không thành công như mong đợi. Đây. Có sự ngại này. Em hết dấu nhìn rồi. Nhìn vào mặt anh ấy rồi. Mình biết là anh Phong là một người sống có tình cảm, nhưng mà khi mà anh Phong không nhận được cái lá thư ngược lại của mình thì chắc chắn là anh Phong anh sẽ rất là buồn rồi. Mà mình không muốn làm anh buồn, nhưng mà đổi lại có hai cảm xúc. Một cảm xúc là buồn tại vì làm như kiểu là bác bỏ cái tình cảm, cái sự chân thành của ảnh. Nhưng mà một cảm xúc nữa là chỉ còn mấy ngày ở nhà chung thôi, thì đây cũng là một cái tốt để cho anh Phong hiểu được là cái tình cảm mình không có dành cho anh Phong, để anh Phong anh sẽ có những cái bước chuyển mới. Chán ghê, thiệt luôn á. Chán cái gì mà chán? Em không dám nhìn luôn, không dám nhìn vào đôi mắt ấy. Sao đâu? Khó xử quá. Giờ phải chấp nhận thôi, đâu thể lúc nào cũng từ hai chiều được. Có khi như vậy mà lại hay á. Đỡ phải lằng nhằng. Đau một lần được thôi hả? Nhưng mà thấy có lỗi nè. Trong lúc các bạn nữ chuẩn bị ngủ thì có hai anh chàng đang đứng lấp ló ở ngoài cửa phòng của các cô gái. Sao lại làm rừng này? Anh tôi là em mẹ có lỗi.
Biết rồi, hiểu rồi. Không, em thấy dễ thương mà. Em có rất là dễ thương luôn. Kỳ á. Không, em sẽ cho anh cái gói mì ngon nhất của em. Em mua mà bây giờ em giấu. Em giấu ở đâu em không nhớ, cái mì rất là ngon để em kiếm. Em giấu ở đâu em không nhớ. Mấy nói chuyện được đó. Mì ngon lắm. Em nghĩ là muốn Như sẽ thích. Cái mà chị nó khổ sở. Để bớt này, cảm giác tội lỗi em mang khăn màu trắng lên người vui không? Còn cái này thế là chúng ta bớt cảm giác tội lỗi hơn. Con nghĩ là nên thay cả màu trắng nó sẽ đừng nói. Sao 27 tuổi rồi, mấy như là để học lớp 11, 12 thì sao? Cảm giác thú vị. Cảm giác tự tin là tự tin. Anh có làm gì để tự tin nè. Nói giờ cái đó là gì đâu. Nói cơm bánh không? Hồi nãy Như có nói biết nhận được lá thư như thế thì Như sẽ viết ngay một lá thư cho Phong. Trong khi ba người đang chuẩn bị bữa ăn xin lỗi Linh Miu thì cô nàng tới giờ phải đi quay. Ở đi đâu đấy? Đi sáng không? Đâu? Ăn sáng không? Không. Mà vẫn gặp ra cái gì đó không? Anh là cơm nãy giờ luôn. Không phải giận mà, không phải vì giận mà không ăn, mà đang bận thiệt. Kêu là nhớ chiều phần, chiều mình gặp. Nhưng mà trong nhà mình vẫn còn một drama nó rất là vui, một drama rất là dễ thương. Nói mà Hoa cũng thích Linh cô. Ai chả biết, cái thư hồi nãy là biết rồi mà. Cảm giác của Lincoln thật ra là hiện tại có nghĩa là thấy một phần có lỗi, tại vì hồi nãy là ban tổ chức chỉ đưa ra phải một người thôi, mình chỉ được viết cho một người thôi, trong khi trong cái thời gian hiện tại là Lincoln lúc đó là phải viết cho hai người, tại vì đang thực sự là không có người nào hơn giữa Hoa và Misoa hết, hai người lại rất là bằng. Bây giờ phải đi lên đi ngủ. Chết, em đi ngủ thiệt hả? Thiệt, đi ngủ thiệt mà. 4 giờ sáng rồi. Hai người đàn ông phải tự nhiên câu chuyện của mình. Liệu tiết lộ của Misoa về Quỳnh Hoa có làm cho Lincoln càng thêm áy náy vì đã không viết thư cho cô nàng? Và Quỳnh Hoa sẽ đối mặt với Thiên Phong như thế nào khi Thiên Phong đã dành quá nhiều tình cảm cho cô nàng? Buổi hẹn hò tiếp theo của Tấn Trân và Linh Miu sẽ diễn ra như thế nào khi lá thư đêm nay đã làm cho cả hai hiểu con người của nhau nhiều hơn? Đình Sang và Thanh Loan đang là cặp đôi có tình cảm tiến triển thuận lợi nhất trong ngôi nhà chung. Những ngày tiếp theo, anh chàng Lincoln sẽ phân định tình cảm của mình ra sao giữa hai cô nàng xinh đẹp tài giỏi Misoa và Quỳnh Hoa. Mời quý vị và các bạn đón xem tập tiếp theo vào lúc 22h45 thứ ba hàng tuần trên kênh HTV7.